Hà Nội là một thành phố nổi tiếng bởi nhiều danh lam thắng cảnh cùng các di tích lịch sử nổi tiếng. Ngoài những không gian đậm đà bản sắc văn hóa, thành phố này còn sở hữu nhiều điểm tham quan với quang cảnh thiên nhiên trong lành tọa lạc giữa trung tâm. Một trong số những điểm tham quan ấn tượng nhất mang đậm dấu ấn đó chính là vườn thú Hà Nội, sở hữu không gian rộng lớn với nhiều loại động vật quý hiếm cùng các trò chơi giải trí thú vị. Đây còn là địa điểm tham quan vui chơi cuối tuần quen thuộc của người dân thủ đô lẫn du khách trong và ngoài nước. Hôm nay các bạn hãy cùng mình đi tham quan vườn thú Hà Nội nha. Vườn thú Hà Nội hay còn gọi là công viên Thủ Lệ, công viên Bách Thảo được khởi công xây dựng vào ngày 19 tháng 5 năm 1975 và hoàn thành vào năm 1976. Sau 2 năm, vườn Bách Thú chính thức mở cửa đón khách và hoạt động cho đến ngày nay. Qua nhiều lần thay đổi, tu sửa, vườn thú Hà Nội chính thức trở thành một trong những điểm du lịch đẹp nhất tại thủ đô, thu hút các bạn trẻ đến tham quan, trải nghiệm. Cho em 2 người lớn. Tương truyền, vùng đất này khi xưa là làng cổ Thủ Lệ. Vào thời Lý, mảnh đất có hình trái xoan, hình dáng tựa giọt nước mắt, nên có lẽ cái tên gọi Thủ Lệ cũng xuất phát từ đây. Vùng đất này cũng gắn liền với sự tích thần linh Lan vô cùng ly kỳ. Đây còn là nơi tọa lạc đền Voi Phục, một trong tứ trấn của thành cổ Thăng Long khi xưa. Cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 5 km, công viên Thủ Lệ sở hữu không gian rộng lớn với nhiều động vật quý hiếm của Việt Nam lẫn thế giới, bao gồm nhiều loại thực vật khác nhau. Đồng thời trong công viên còn có cây xanh, bồn hoa, thảm cỏ, bóng mát, hồ nước. Hiện nay, vườn thú Hà Nội là một trong những địa điểm tham quan, vui chơi và dã ngoại nổi tiếng tại Hà Nội bởi không gian rộng lớn, xanh mát, cùng số lượng động vật phong phú, đa dạng. Đây ạ. Theo thống kê của các chuyên gia, hàng năm vườn thú Hà Nội đón hàng triệu khách tham quan, đặc biệt vào lễ Tết hay ngày nghỉ cuối tuần. Nơi đây cũng là một trong những công viên lớn và nổi tiếng nhất thủ đô, nằm tại đường Bưởi, Thủ Lệ, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình. Nơi đây là nút giao giữa những con đường lớn tại thủ đô Hà Nội như đường Đào Tấn, phố Nguyễn Văn Ngạ hay đường Bưởi. Do đó bạn có thể dễ dàng di chuyển theo nhiều phương tiện khác nhau. Sở hữu không gian lớn cùng hệ thống cây xanh mát, vườn thú Hà Nội giúp cho mọi du khách đều cảm thấy nhẹ nhõm, thư giãn khi ghé thăm nơi đây. Diện tích khuôn viên xanh tại đây có diện tích lên đến 100.000 m2 với vườn hoa, bãi cỏ, đường dạo, cây xanh. Tại vườn thú Hà Nội còn có hơn 3.000 m2 buồng hoa, 4.000 m2 cây bóng mát cùng hàng loạt tiểu cảnh khác nhau. Đặc biệt, công viên Thủ Lệ Hà Nội còn có hơn 87.000 m2 mặt nước. Ở trong vườn thú này có rất nhiều bảng chỉ dẫn các bạn nhé. Các bạn muốn đi khu vực nào thì đi theo bảng chỉ dẫn ở đây nhé. Ví dụ ở đây có khu đà điểu này, ở khu cộng đường Bưởi, khu chuồng chim này, khu vệ sinh các thứ đây. Đấy, các bạn muốn đi theo khu nào các bạn đi theo biển chỉ dẫn nhé. Trong này cứ có cách một đoạn lại có một bản chỉ dẫn như vậy nhá. Không ít du khách, đặc biệt là các bạn nhỏ, vô cùng phấn khích khi xem thú ở công viên Thủ Lệ. Đây là địa điểm lý tưởng để trẻ quan sát, học hỏi về tự nhiên và tương tác trực tiếp. Đây là chuồng gà tre và chuồng công. Gà tre và công là nhốt chung một chuồng các bạn ạ. Gà tre trống rất hiếu chiến và có tính bảo vệ lãnh thổ rất cao. Đối với những đối thủ cạnh tranh, chúng chọi rất giỏi và lì đòn, có thể đánh bại những đối thủ nặng ký hơn gấp 3-4 lần thuộc các giống gà thịt. Thậm chí gà chọi tơ cũng không phải là đối thủ. Thức ăn chủ yếu hạt và côn trùng. Công sống định cư trong các vùng rừng thưa, nơi có các bãi cỏ gần nguồn nước như dọc bờ sông, suối. Công kiếm ăn từ sáng sớm đến chiều tà, trưa nắng nghỉ ngơi dưới tán cây. Công thường kiếm ăn theo đàn hoặc gia đình. Thức ăn chủ yếu là các loại quả mềm, hạt, mầm non và côn trùng. Khu vui chơi trên cạn bao gồm nhiều trò chơi cảm giác mạnh và giải trí cho trẻ em như đu quay, tàu điện, nhà bóng, nhà ma, nhà gương, tô tượng, vẽ tranh. Tàu lượn siêu tốc đây nhá các bạn. Có mấy em bé vừa chơi tàu lượn xong. Ở đây có một con công rất là đẹp này các bạn này. Cho các bạn xem con công này tuyệt vời luôn này. Đấy. Nhìn cái bộ đuôi của nó các bạn thấy chưa?
giống y như cái quạt nan luôn. Đủ màu sắc đẹp thế. Để mình đọc xem đây là công gì nhá. Công Indochi. Vườn thú Hà Nội nuôi dưỡng các loài chim công thuộc bộ trĩ, nổi bật là công Việt Nam, quý hiếm nhóm 1B và công Ấn Độ. Đẹp thế nhỉ, cái con công ở trên kia. Đặc điểm: chim trống trưởng thành, bộ lông màu ánh lục thép, đầu có mào, lông dựng đứng, lông bao đuôi dài, có các hình sao trang trí, lông cánh màu nâu và hung nhạt. Chim mái không có đuôi dài như chim trống, mắt nâu thâm, da quanh mắt xanh nhạt, da má vàng, mỏ màu xám, sừng thâm, chân xám có cựa. Phân bố: loại này có ở Vân Nam, Trung Quốc và vùng Đông Dương. Ở nước ta trước đây có ở khắp cả nước, hiện nay chỉ có ở vùng Nam Trung Bộ và Nam Bộ như Quảng Nam, Lâm Đồng, Gia Lai, Kon Tum và các tỉnh Đồng Nai, Bình Phước. Đây là chuồng nuôi yểng và chim gáy trắng. Đấy, đấy các bạn thấy nghe tiếng chơi chim gáy chưa? Chim gáy đấy. Yểng chúng sống thành từng đôi hay đàn nhỏ từ 5 đến 7 con, thường sống trên các cây cao tán rộng như đa, si, tràm, gần Ở nương trong này rẫy nghe hay tiếng làng chim xóm. hót. Thức ăn là các loại quả mềm. Rất sinh động nha. Chim gáy trắng là loại chim cảnh đẹp. Tuy nhiên, loài này gáy không hay như chim cu gáy. Nơi đây sở hữu 5 khu trưng bày các loại động vật khác nhau, như khu trưng bày các loại chim họ trĩ, công Việt Nam, công Ấn Độ, gà lôi, đà điểu. Khu trưng bày các loại thú dữ, hổ Đông Dương, hổ Amu, sư tử, gấu. Khu trưng bày thú móng guốc, voi, hà mã, hương sao, linh dương. Khu trưng bày linh trưởng, khỉ vàng, khỉ mặt đỏ, khỉ đuôi dài. Khu trưng bày bọ sát, cá sấu, rùa. Ngày lễ Tết nên là ở trong vườn thú này trang trí rất đẹp các bạn nhé. Rất là nhiều cờ và hoa. Rất là đẹp. Đây là chuồng chim gáy trắng này, cu gáy này. Này cu xanh mỏ đỏ này, cu sen này. Cu ngói này. Cu gáy sống ở rừng cây, bụi rậm, đất nông nghiệp và cả đô thị, sống thành cặp hoặc nhóm nhỏ, kiếm ăn chủ yếu trên mặt đất. Thức ăn là hạt cỏ, các loại ngũ cốc và một ít côn trùng nhỏ. Vẹt ngực đỏ là loài định cư phổ biến ở vùng Trung Du và miền núi với độ cao 1.200m. Chúng sống theo bầy đàn, hoạt động chủ yếu vào ban ngày, kiếm ăn trên các tán cây. Thức ăn chủ yếu là hoa quả mọng, hạt, hoa, lá, mật hoa và ngũ cốc. Gà so sống gần nước ở rừng tre, bụi rậm. Chúng ở dưới bụi cây che phủ phần lớn thời gian trong ngày, di chuyển ra ngoài trời vào sáng sớm và tối muộn để kiếm ăn. Khi gặp nguy hiểm, chúng cũng bay trốn nhưng sẽ nhanh chóng quay trở lại chỗ ẩn nấp. Đây gà lôi vằn này, gà rừng tai trắng này và công. Công và gà là nhốt chung với nhau. Gà lôi vằn sống định cư ở rừng có độ cao từ 1.200m trở lên. Nơi ở thích hợp là rừng thượng xanh ở dạng nguyên sinh và thứ sinh, kiếm ăn trên mặt đất vào ban ngày, đêm ngủ trên cây. Thức ăn chủ yếu là quả mềm, hạt, côn trùng. Gà rừng tai trắng rất tinh khôn, chỉ cần một tiếng động nhẹ là chúng bay đi, chứ không bao giờ bén mảng đến chỗ nguy hiểm nữa. Chúng nhút nhát nhưng khôn lanh, Chim dường như đánh hơi hót. được bẫy, thấy Béo là con. tránh xa. Gà, Là loài đa đây là tê, gà sống rừng thành tai bầy trắng. đàn, hoạt động hầu như suốt ngày. Thức ăn là rễ cây, hoa quả, hạt, các loại côn trùng. Gà lôi lam màu trắng. Gà rừng tai đỏ. Có cả khách Tây đang thăm vườn bách thú các bạn nhé. Gà lôi lam đuôi trắng. Gà rừng tai đỏ thường sống trong rừng nhiệt đới, rừng thường xanh, rừng thưa, rừng pha che nứa. Chúng thường sống theo bầy đàn hoặc từng nhóm nhỏ. Dẫn đầu mỗi nhóm là một con đực khỏe mạnh và tốt mã nhất. Hoạt động kiếm ăn ban ngày, trưa nắng thường nghỉ trên cây hay nấp dưới các bụi rậm kín đáo. Thức ăn là các loại hạt, quả mềm, ngũ cốc,
và côn trùng. Cao cát bụng trắng, chúng có cổ dài và mỏ dài, rất thích hợp cho việc ăn quả ở các cành cây cao, mỏ to và rất khỏe. Cao cát bụng trắng phân bố hầu hết ở các vùng rừng rậm từ Bắc chí Nam. Chúng thường làm tổ trong các gốc cây. Thức ăn của chúng là các loại quả cây. Vẹt vàng xanh Nam Mỹ sống thành đôi, trong đó chúng thường kiếm ăn theo cặp hoặc theo đàn lớn. Cây mít trong vườn thú này rất là sai quả. Để liên lạc với các con khác trong lúc ăn hay nghỉ Con ngơi, vẹt xanh xanh đuôi chúng kìa. thường hót vào lúc sáng sớm trước khi mặt trời mọc. Thức ăn là các loại quả, hạt, lá cây. Vẹt Nam Mỹ là loại vẹt lớn có màu sắc sặc sỡ, lông đầu gáy, mặt trên có màu xanh da trời, mặt dưới có màu vàng tươi. Phân bố ở rừng mưa Amazon từ Nam Venezuela, Peru, Brazil và Bolivia. Trong vườn bách thú có những thảm thực vật này rất là xanh đẹp này các bạn này. Đẹp chưa? Đấy, rất là xanh mướt đẹp nhé. Những thảm thực vật. Các thảm cỏ xanh được chăm sóc thường xuyên cùng các bồn hoa đa dạng màu sắc làm đẹp khuôn viên, cung cấp độ ẩm và dinh dưỡng cần thiết cho cây cối phát triển. Ở đây có một con công hay con gà gì trắng đẹp thế. Đây là công Ấn Độ. Công Ấn Độ trống có chiều dài từ đầu đến mút đuôi là 1,8 đến 2,3 mét, nặng từ 4 đến 6 kg. Cổ có màu xanh lục. Công mái nhỏ hơn, nặng từ 2,7 trên 4 kg. Cổ có màu xanh, lưng màu xám và bụng có màu xám. Ấn Độ. Loại này có ở Ấn Độ và Nhìn Sri bộ Lanka. lông với đuôi nhìn giống như là một dải khăn ấy. Khăn đẹp thế. Mà lôi văn này này. Nhìn con kia nó thả cái bộ lông hờ hững xuống kìa. Nhìn giống như là kiểu Dương Quá với Coco ấy. Giống kiểu bộ tóc của Dương Quá nhỉ. Dương Quá với Coco có bộ tóc màu trắng ấy. Vườn thú Hà Nội ghi nhận cảm ơn sự đóng góp, hỗ trợ cho một cá thể công trắng từ tập thể những người yêu thích và tích cực bảo vệ động vật hoang dã Cộng hòa Liên bang Đức. Vào các ngày lễ Tết, Vườn thú Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi như tham quan trải nghiệm thú, chương trình giáo dục bảo tồn và các trò chơi dân gian hiện đại. Du khách, đặc biệt là trẻ em, có thể tham gia điều ước xanh, xem vẹt chọn quẻ may mắn, gấu tương tác quà tặng, cùng các trò chơi như đu quay, tô tượng, đạp vịt. Ở trong vườn thú rất nhiều những quán tạp hóa nhỏ nhỏ này các bạn. Bán đồ ăn vặt, nước, bim bim các thứ nhá. Cả đồ chơi nữa. Các quán tạp hóa nhỏ nằm rải rác dọc các lối đi, gần khu vực chuồng thú và cổng vào. Các quầy này chủ yếu bán nước giải khát, bim bim, bánh kẹo, đồ ăn nhẹ và một số đồ chơi cho trẻ em. Mức giá khá bình dân, tiện lợi Đây có cho cái khách tham con quan. gì mà cổ nó dài thế này. Sao không thấy biển ở đâu nhỉ? Con này chắc là con cò, con vạc gì nên cổ mới dài thế này. Đi sang tìm biển. Đây có cả một cái con chim nhỏ nhỏ này. Cái con nhỏ nhỏ đây là con quả đen. Quạ đen là loài chim định cư, sống phổ biến ở đồng bằng Trung Du, vùng đồi núi thấp, nơi có người ở và trồng trọt. Quạ đen là loài rất thông minh, có thể chế tạo nhiều công cụ phục vụ cho việc kiếm ăn. Đôi khi gặp cả quạ đen và quạ khoang cùng kiếm ăn. Đây là con cò trắng và sếu Nhật Bản các bạn ạ. Cái con to trắng trắng đấy là con sếu Nhật Bản. Sếu Nhật Bản, bộ lông trắng, cổ diềm cánh đen, đỉnh đầu có đám da trần màu đỏ, trông như mào. Phân bố ở Nga, Trung Quốc, Nhật Bản, bán đảo Triều Tiên. Tập tính thường sống ở vùng cửa sông, cửa biển, đầm lầy, vùng rừng rậm ngập nước, có nhiều động vật thủy sinh. Vào mùa xuân hè, loài này sống và sinh sản tại vùng Siberia, giữa Nga và Trung Quốc. Mùa thu chúng di cư xuống phương Nam tới Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Đài Loan. Cát bụng trắng này. Đây chính là cái con nó đang ngồi lù khù ở kia kìa, là con cao cát bụng trắng. Đấy, nó đang ngồi hưởng thụ kìa, các bạn nhìn thấy chưa?
đúng gương mặt hưởng thụ luôn. Ngồi nhìn hưởng thụ thế. Chẳng khác gì là kiểu ngồi uống trà, thưởng trà. Cắt lưng xám vì là loài di cư nên chúng thích nghi với nhiều kiểu địa hình như rừng cây bụi, thảo nguyên, rừng taiga, thậm chí là đô thị. Chim cắt dựa vào tốc độ và sự nhanh nhẹn để săn con mồi. Chúng thường săn mồi bằng cách bay nhanh và thấp, sử dụng cây cối và bụi rậm lớn để hạ gục con mồi một cách bất ngờ. Loại này khá hiếu chiến, thường tấn công cả những loài lớn hơn khi bị xâm phạm lãnh thổ. Thức ăn chủ yếu săn các loài chim nhỏ hơn, các loài gặm nhấm, côn trùng, bò sát, lưỡng cư. Cò trắng sống vùng đầm lầy, cánh đồng ruộng nước và làm tổ ở các rừng cây, bụi rậm hay các rừng tre. Sống theo đàn, kiếm ăn ban ngày trên các ruộng lúa nước, trong các đầm lầy, các vùng nước cạn, ven các con khe. Thức ăn chúng thường săn những con mồi nhỏ ở vùng nước nông. Thức ăn bao gồm cá, tôm, cua, ếch, nhái, côn trùng. Đà điểu các bạn ơi, xem đà điểu. Đây này, mọi khi các bạn được ăn thịt đà điểu rất nhiều nhưng mà chưa nhìn thấy đà điểu đúng không? Đây, nay mình quay cho các bạn xem đà điểu nhá. Đấy, con đà điểu lại đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Cổ của nó rất dài, người cũng rất to, chân cũng rất cao, đi linh khênh ấy. Đi kiểu giống như là mình đi cà kheo ấy. Quay lại đây cho lên sóng nhanh. Đấy, các bạn thấy chưa? Con đà điểu xinh chưa? Đấy, nó biết đấy, nó biết mọi người quay chụp nó nên nó quay lại đấy. Đây. Xinh chưa? Đấy, con đà điểu này rất hiểu chuyện. Nhưng sao không có lông mấy nhỉ? Bị trụi hết lông này. Nhìn kiểu dáng của nó đi rất giống con lạc đà các bạn ạ. Con này chắc phải nặng đến mấy tạ ấy nhỉ? Kia lại có thêm một con đà điểu lông xám xám. Đây là biển giới thiệu đây các bạn này. Đây là đà điểu châu Phi nhá. Biển giới thiệu. Đến mỗi một chuồng thì đều có một biển giới thiệu nhá. Chuồng này có cả gà Tây nữa này. Đà điểu châu Phi phân bố trên các vùng đồng cỏ savan của châu Phi, thường sống thành đàn từ 5 đến 50 con. Chúng sống du cư theo các loài thú ăn cỏ khác như linh dương hay ngựa vằn. Khi gặp nguy hiểm, chúng có thể chạy rất nhanh với vận tốc lên tới 70 km/h. Thức ăn ngoài tự nhiên, đà điểu ăn các loại hạt, cây cỏ, côn trùng nhỏ. Gà Tây là loại gia cầm có nguồn gốc từ châu Mỹ, hiện được nuôi ở nhiều nước trên thế giới. Sở dĩ gọi là gà Tây vì chúng được nhập vào Việt Nam từ các nước phương Tây. Gà Tây thường dùng trong các món ăn gia đình hay lễ tạ ơn. Gà Tây khá dễ nuôi do chúng hiền lành và không kén thức ăn. Gà Tây trống khi trưởng thành có thể xòe đuôi ra, trông giống như một con công. Chúng có thể ăn nhiều loại cỏ, lá, rau xanh, ngũ cốc, cám bã. Đây lại là khiếu mun. Đây là chuồng khiếu. Vườn thú Hà Nội nuôi dưỡng và trưng bày một số loài chim thuộc họ khiếu, nổi tiếng với giọng hót hay, phổ biến nhất là khiếu bạc má, khiếu đầu trắng và họa mi. Các loài này thuộc khu vực chim hót, được bảo tồn và chăm sóc trong các chuồng nuôi mô phỏng môi trường tự nhiên. Dã ngoại tại công viên Thủ Lệ là điều được rất nhiều gia đình lựa chọn vào dịp cuối tuần hay ngày nghỉ lễ. Tại đây, các gia đình có thể tham gia và trải nghiệm các trò chơi hấp dẫn như đu quay, tô tượng, nhà bóng, nhà gương. Đặc biệt, công viên Thủ Lệ Hà Nội còn nổi tiếng với khu chiếu phim 5D, 6D cùng hàng loạt bộ phim bom tấn. Bạn cũng đừng bỏ qua một số trò chơi dưới nước như đạp vịt, bóng nước. Vườn thú Hà Nội không chỉ là điểm đến tham quan, du lịch mà nơi đây còn là địa điểm diễn ra nhiều hoạt động ngoại khóa dành cho học sinh vô cùng thú vị và bổ ích. Đây là khiếu, rất nhiều các loại khiếu. Khiếu bạc má này, tu hú này, gà so này, lều điếu này, đa đa này, nhiều lắm các bạn ạ.
Một chuồng này phải nhốt đến phải đến chục loại khác nhau ấy. Bên này là vẹt ngực đỏ này và yểng nữa này. Đấy là con vẹt đấy. Vẹt Vườn thú Hà Nội là nơi nuôi dưỡng và trưng bày nhiều loại vẹt rực rỡ. Tiêu biểu là vẹt vàng xanh Nam Mỹ với bộ lông đẹp và mỏ khoằm đặc trưng, thích nghi tự nhiên để tách hạt. Lần này mình đi là mình thấy vườn bách thú là có nhiều loại thôi, ở đâu? Bên này lại là đà điểu châu Mỹ. Có mỗi một con này lại nhốt ở trong cái chỗ này à? À đâu, vẫn là cái chuồng lúc này. Trong này cũng có. Là loài ngỗng phổ biến nhất được nuôi tại vườn thú Hà Nội. Loài này đặc trưng với bộ lông xám, đầu to, mỏ đen thẫm và có màu đen trên đầu. Thân mình dài, ngực nở sâu, bụng phệ, hình chữ nhật, dáng vẻ dữ tợn. Khi trưởng thành, con đực có thể nặng đến 6 kg, con cái nặng khoảng 5 kg. Cổ có yếm da, mỏ và chân màu đen. Loài ngỗng này thường được nuôi làm cảnh hoặc bảo tồn tại khu vực vườn thú nhờ vẻ ngoài đặc biệt của chúng. Trong vườn thú còn có nhiều loài mang ý nghĩa đặc biệt về giá trị lịch sử như một đôi sếu Nhật Bản, quà tặng của Thủ tướng Kim Nhật Thành, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên tặng Bác Hồ năm 1960, đôi chăn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp gửi tặng vườn thú, cầy mực và cá sấu của Trung tướng Tư lệnh Bộ đội Trường Sơn Đình Đức Thiện và nai viên chăn của Thủ tướng Phạm Văn Đồng gửi tặng vườn thú để trưng bày cho dân xem, đã để lại dấu ấn trong lịch sử phát triển vườn thú. Trải qua 50 năm, vườn thú đã phát triển thành một địa điểm bảo tồn, nhân giống động thực vật quan trọng và là không gian xanh không thể thiếu của Hà Nội. Ở trong này cũng có rất nhiều các khu vui chơi như này các bạn nhé. Khu vui chơi dành cho các trẻ em. Công viên Thủ Lệ thường xuyên tổ chức các hoạt động giáo dục và bảo tồn như giới thiệu về sự đa dạng của thế giới động thực vật dành cho mọi lứa tuổi. Chương trình giáo dục nâng cao, bảo vệ động vật và nhận thức về môi trường dành cho học sinh, sinh viên, du khách và thiếu nhi. Tiết học ngoại khóa dành cho học sinh, sinh viên nhằm tuyên truyền giáo dục về sự bảo tồn động vật, thiên nhiên môi trường. Hướng dẫn du khách tham quan tập tính sinh học của động vật. Chương trình nói chuyện với động vật vườn thú. Ở trong vườn thú này mọi người trưng bày rất là nhiều những cái tiểu cảnh để cho các bạn chụp ảnh ấy, để cho các bạn có background thần thánh các bạn nhé. Đây ví dụ như ở đây này, đây Tết này, có chữ Tết này, những background rất thần thánh để cho các bạn chụp ảnh nhé. Quất này. Ở đây có những cây đào rất là to các bạn ạ. Đào giờ đang ra quả rồi này. Ở trong chậu mà cũng ra quả được luôn. Hoa rất nhiều. Câu lạc bộ hè dành cho học sinh với các hoạt động như tìm hiểu các loài động vật, xem biểu diễn tập tính voi châu Á, trải nghiệm các hoạt động tái chế giấy, trò chơi dân gian, làm tổ chim. Camping house giúp các bé thỏa thích vui chơi, chiêm ngưỡng động vật và nghỉ ngơi thư giãn. Khu vườn thú được ví như trường học sống về động vật hoang dã, giúp trẻ mầm non và tiểu học học hỏi về thế giới tự nhiên thông qua bảng giới thiệu và trải nghiệm thực tế. Các cụm tiểu cảnh vườn hoa được quy hoạch và cắt tỉa cẩn thận khắp công viên, giúp tạo không gian xanh, trong lành và là địa điểm chụp ảnh lý tưởng. Cây đào đang chuẩn bị di chuyển này. Các gốc cây tại vườn thú Hà Nội được quét vôi trắng và quấn dây trang trí nhằm bảo vệ cây khỏi sâu bệnh, nấm mốc, xén tóc, sâu đục thân và hạn chế nứt vỏ do nắng nóng. Biện pháp này cũng tăng tính thẩm mỹ cho cảnh quan, tạo điểm nhấn đồng nhất cho công viên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 dòng nội quy nhá. Và có cả thời gian tham quan vườn thú các bạn nhé. Mùa đông là từ 7 giờ 30 đến 15 giờ chiều, 17 giờ chiều. Mùa hè là từ 7 giờ sáng đến 17 giờ 30 chiều. Đấy, có cả du khách nước ngoài. Du khách nước ngoài thường xuyên đến vườn thú Hà Nội khi du lịch thủ đô, đặc biệt là các gia đình có trẻ nhỏ. Ở đây có rất nhiều các mô hình các con vật các bạn nhé. Đây ví dụ như đây là con hổ này, bên kia là con sư tử này, đây là con khỉ này. Đấy, mô hình các con vật rất là sinh động nhé.
Nhưng mà không được vào chụp ảnh đâu, vì không được dẫm lên cỏ các bạn nhé. Chỉ đứng ở bên ngoài thôi. Ở kia có con ngựa vằn nữa kìa bạn kìa. Rất là đẹp luôn. Đi về lại đây. Sợ bọn nó lại vứt ra nữa thôi. Đúng rồi. Đấy, phải vì hôm nay là ngày ông công, ngày rằm. Hiêu nai các thứ này. Cây xanh còn được cắt tỉa hình giống hình các con vật nữa nhá. Rất là sinh động các bạn nhá. Rất là nghệ thuật nhá. Thật sự là lần này mình lên vườn bách thú mình thấy đổi mới rất là nhiều. Nhiều động vật hơn này. Và quang cảnh cây xanh cũng đẹp nhiều hơn. Nhiều hoa tươi, cây cảnh. Sau thời gian cải tạo thì vườn thú đã trở nên đẹp hơn rất nhiều nha. Đây những cây cổ thụ. Cây cổ thụ này. Những cây cổ thụ này chắc phải hàng trăm năm tuổi. Dọc đường đi thì có bố trí các ghế để ngồi. Dọc đường đi. Các khu vui chơi của trẻ em ở trong này rất nhiều. Các cô lao công đang đi quét dọn. 4 đứa tụm đầu vào nhau, nếu được. Đóng tiền chưa? Em ơi, chụp ảnh để ngay đi em. Dạ không. Chụp kiểu ảnh kỷ niệm đi, mời ảnh để ngay. Ở đây cắt tỉa hình con ngựa này các bạn. Năm nay là năm con ngựa, nên là cây xanh cũng hình con ngựa luôn. Ở đây là hồ nước nha, hồ nước trong vườn bách thú nhá. Ở dưới này có các trò chơi bóng nước các thứ. Đạp vịt thì ở đầu đằng kia mới có. Sau thời gian được đầu tư sửa chữa, hiện nay vườn thú Hà Nội đã có nhiều thay đổi. Môi trường sống cho các loài thú từ không gian đến chuồng trại đến chế độ chăm sóc và vệ sinh môi trường được cải thiện. Trước khi tiến hành cải tạo, vườn thú có 37 chuồng nuôi gần 600 cá thể thuộc 88 loài, trong đó có 32 loài đặc hữu và quý hiếm. Trải qua nhiều năm bảo tồn, nhân giống, sưu tầm, vườn thú ở trong tại này công viên trồng Thủ cả Lệ có hơn 40 loài đặc hữu quý hiếm, nằm trong danh sách đỏ Việt Nam như beo lửa, hổ đông dương, báo hoa mai, báo gấm, gà lôi lam đuôi trắng, cá cóc tam đảo, chim trĩ. Vườn thú Hà Nội hướng tới mục tiêu hiện đại hóa, không gian xanh, sạch đẹp và thân thiện với môi trường, phục vụ tốt hơn nhu cầu tham quan và bảo tồn động vật. Đây lại là chuồng vượn cáo đuôi vòng này. Vượn cáo đấy các bạn này. Đặc trưng của con này là có cái đuôi rất giống đuôi cáo nhé. Vằn vằn. Tên gọi đúng như là mô tả luôn. Đây là nhà nghỉ chân các bạn nhá. Chú mưa chú nắng này nghỉ ngơi. Nhưng mà thường thường mọi người hay ngồi ở các ghế này hơn này. Nghỉ ngơi. Chuồng này là chuồng nhím, nhưng mà không nhìn thấy nhím đâu, chắc là nhím đi ngủ rồi. Nhím chui vào chuồng rồi. Đây là chuồng nai. Bên này là chuồng nai mà cũng... Dạ không ạ. Con nai có ở mãi đằng kia cơ. Xa lắm. Ở mãi đằng trong kia cơ. Không nhìn thấy. Muốn xem nai thì phải đi lên thẳng cái bậc ở trên này, mới đi vào tận sâu trong chuồng nai trong này để nhìn được rõ hơn nhá. Ở bên ngoài không nhìn được nai đâu. Đây này, nai đây này các bạn này, rất là nhiều luôn. Ở bên này là chuồng hươu thì phải, chuồng nai ở bên này. Bên này là chuồng hươu rồi, bên này mới là chuồng nai, đúng rồi. Cái bên có sừng là chuồng hươu nhá. Còn bên không sừng là chuồng nai, bên kia mới là chuồng nai. Đấy, hươu đấy. Còn biển chỉ dẫn thì để ở bên dưới. Vườn thú Hà Nội nuôi dưỡng và bảo tồn một số loài thuộc họ hươu nai Kevisa, đặc trưng nhất là nai Rusa unicolor và các loài hươu bản địa, mang lại cơ hội tìm hiểu về động vật hoang dã nhiệt đới cho khách tham quan. Đi thẳng vòng ở đây là có lối ra luôn các bạn nhé, không cần phải quay lại cái chỗ đi vừa rồi đâu. Đây này, đây cho các bạn xem con hươu này. Con này là con gì đấy? Biển chắc ở bên dưới rồi.
Hay có cái hai cái sừng xinh thế. À cái con các bạn đang xem lúc nãy là cái con linh dương. Linh dương sừng kiếm. Con vừa rồi là con linh dương sừng kiếm nha. Linh dương sừng kiếm. Cái biển của nó ở bên dưới này. Linh dương sừng xoắn, dài thân 2,3 đến 2,9 mét. Con đực nặng khoảng 250 kg, con cái nặng khoảng 180 kg. Con đực có sừng mọc thành hình xoắn ốc, sừng có thể dài tới 1,2 mét. Phân bố ở Nam Châu Phi, có thể nhảy cao rất tài. Chúng sống thành những đàn nhỏ từ 6 đến 10 con trên những đồng cỏ savan hoặc rừng thưa. Thức ăn các loại Đây có cỏ, cả cừu nữa củ luôn này. quả, lá cây keo gai, cây lương thực và cả một số cây có độc tố. Đấy, lên đây nghe thấy tiếng của rất nhiều các con động vật các bạn nhé. Khu vực nuôi hươu nai nằm trong khuôn viên vườn thú, được thiết Nó kế kêu khá đấy. thoáng để các loài này di chuyển và sinh sống trong môi trường gần gũi với tự nhiên. Nằm trong khuôn viên mở rộng gần khu vực vườn thú ăn cỏ, du khách có thể tham quan, ngắm nhìn và cho các loài động vật này ăn thông qua hàng rào. Đấy, con cừu đấy. Cừu kìa. Ở đây các vườn thú là khi mình đi lên trên này nó có sự liên hệ với nhau ở phía trên này luôn. Đi theo cái cầu thang ở trên đấy luôn nhá. Không cần phải đi ở dưới đất đến từng chuồng đâu. Vì khi mình đi ở đây là nó liên từ chuồng thú này đến chuồng thú khác ấy. Mình xem luôn một thể luôn. Đi tiếp vào đây lại đi tiếp luôn. Không phải đi Cây xuống cầu nữa. bắc qua các chuồng thú trong vườn thú Hà Nội có tác dụng chính là tạo góc nhìn từ trên cao, giúp du khách quan sát toàn cảnh hoạt động của con vật một cách rõ nét, trọn vẹn hơn mà không làm chúng hoảng sợ, tăng trải nghiệm tham quan, cung cấp góc nhìn bao quát, rõ ràng hơn so với việc đứng xem từ phía dưới hoặc qua song sắt, đảm bảo an toàn, tạo khoảng cách an toàn giữa người xem và các loài thú lớn, giúp tránh xung đột hoặc nguy hiểm, bảo vệ không gian sống của thú, hạn chế sự can thiệp trực tiếp, giúp thú thoải mái di chuyển trong khu vực nuôi, nâng cao giáo dục, giúp du khách, đặc biệt là trẻ em, dễ dàng quan sát tập tính tự nhiên và hiểu rõ hơn về các loài động vật. Các con đến giờ ăn này nên nó kêu đấy. Đây, các bác đang đi cho các con vật ăn nhá. Chế độ ăn của động vật trong vườn thú được thiết kế khoa học, đa dạng và cân bằng, mô phỏng môi trường tự nhiên nhằm đảm bảo dinh dưỡng, sức khỏe và hành vi tự nhiên. Thực đơn được chia theo nhóm: động vật ăn thịt, thịt cá, ăn cỏ, rau củ và Này ăn các bạn tạp, này, hỗn có hợp. 2 con ngựa. Vườn thú Hà Nội là nơi nuôi dưỡng và trưng bày nhiều loài ngựa, bao gồm ngựa hoang và ngựa vằn, thu hút du khách tham quan. Đàn ngựa được chăm sóc kỹ lưỡng trong khuôn viên, mang lại cơ hội cho Hai trẻ con em ngựa. trải nghiệm cưỡi ngựa và tìm hiểu về các loài móng guốc. Du khách, đặc biệt là các bạn nhỏ, có thể tham quan khu vực nuôi ngựa, ngắm nhìn và trải nghiệm cưỡi ngựa. Vườn thú Hà Nội nằm ở quận Ba Đình, là nơi bảo tồn và trưng bày hàng trăm loài động vật khác nhau. Đây là điểm đến thích hợp cho gia đình vào dịp cuối tuần, với không gian rộng rãi để tham quan và giáo dục về động vật. Đã xuống đến nơi. Đi ra mấy chuồng khỉ đằng kia đi. Đây vượn chứ. Đây là con vượn đây, vượn đây các bạn. Vượn đen má trắng. Vượn đen má trắng là loài linh trưởng quý hiếm, đặc trưng bởi sự phân hóa màu lông theo giới tính, đực đen, cái vàng và đôi má trắng nổi bật. Chúng sống trên cây, ăn chủ yếu trái cây và lá, hoạt động ban ngày và nổi tiếng với tiếng hót vang vọng trong rừng già. Loài này đang bị đe dọa nghiêm trọng do mất môi trường sống. Thú dữ. Vượn đen má trắng. Con vượn này nó ngồi ở trên cái võng này. Ngồi trên cái võng. Nhìn rất slay. Vượn đen má trắng có lông dài hơn và tiếng hót khác với các loài vượn đen khác. Hổ ở đâu? Những cái chuồng ở đằng kia kìa. Cái hổ là bao giờ cũng sẽ là ở những cái chuồng rất là kín, vì nếu không thì nó sẽ tấn công con người. Voi. Voi châu Á. Wow.
Đây voi này các bạn này. Voi châu Á, hai con phân bố voi. ở Đông Dương, Ấn Độ, Myanmar, Thái Lan. Ở Việt Nam có nhiều ở Tây Nguyên, sống ở vùng Voi rừng đây. thưa, rừng pha che nứa, thung lũng, đồi thấp, nơi có nhiều tráng cỏ. Đây là loài động Voi vật châu có vú Á. có kích thước lớn nhất tại châu Á, còn tồn tại đến ngày nay. Tập tính sống thành đàn từ 5 đến 20 con, do một voi cái già làm đầu đàn. Đây, Voi được đây. trưởng thành sống đơn lẻ. Voi thường kiếm ăn gần các nguồn nước và rất Voi đây thích các bạn tắm. ạ. Chúng đầm mình trong các vũng bùn hàng giờ để Và nghỉ nhìn ngơi. là Thức ăn, cỏ, lá con cây, voi lần này nó vỏ gầy cây, và sơ xác hoa hơn. quả, củ, rễ cây. Voi có thể ăn 200 kg cỏ lá mỗi ngày. Sinh sản, voi cái mang thai 22 đến 24 tháng, đẻ mỗi lứa một con. Con non sinh ra nặng khoảng 100 kg. Voi ơi. Vườn thú Hà Nội hiện chăm sóc 2 cá thể voi châu Á lớn tuổi, tên là Thái tiếp nhận năm 2010 và Ba Nang tiếp nhận năm 2014. Con voi này Voi chắc được cũng bị chăm nhốt sóc ở đây kỹ lâu lưỡng, lắm rồi đấy. tắm mát hàng ngày và ăn khoảng 200 kg thức ăn gồm cỏ, củ, quả mỗi ngày. Trước đây voi thường bị xiềng xích nhưng hiện đã được tháo xích và đi lại tự do trong khu vực nuôi nhốt. Lần trước mình đi là có 3 con cơ, nhưng mà giờ lại còn có 2 con thôi. Voi châu Á có chiều dài 4 đến 6 mét, cân nặng 3,5 đến 5 tấn, tuổi thọ 50 đến 70 năm. Chắc do hay đánh nhau. Voi châu Á là Tại loài vì thú rách hết cả lớn thứ tai hai rồi. trên đất liền sau voi châu Phi. Chiếc vòi dài vô cùng linh hoạt, giúp voi quấn lấy thức ăn dễ dàng. Hầu hết voi châu Lầm Á lũi. không có lông, chỉ con đực voi châu Á mới có ngà. Còn bị cụt cả đuôi Thức chứ. ăn chủ yếu là Đâu cỏ, mất cái phần đuôi lá, bên dưới nữa cành, rồi. vỏ cây, măng tre. Voi dùng phần lớn thời gian trong ngày lang thang trong rừng kiếm đủ thức ăn cho chiếc dạ dày có dung tích tới 30 lít của chúng. Mỗi ngày voi có thể ăn tới 150 kg thức ăn và uống tới 200 lít nước. Tập tính, voi châu Á Cái thường xăng sống mà theo đàn phía con khoảng voi 5 bên đến kia thì- 20 con và theo chế độ mẫu hệ. Voi đầu đàn là con cái to nhất, khỏe nhất. Khi được khoảng 10 năm tuổi, voi được Voi trưởng thành ơi. rời đàn của mình. Voi Thời gian ơi. mang thai khoảng 21 đến 22 Voi tháng, ơi. dài nhất trong thế Con giới voi động này vật. chắc là muốn ra ngoài Sinh lắm đấy. sản, voi Vì trưởng nó thành và nhốt bắt ở đây đầu nó sinh sản bị trong tụt khoảng chân. 12 đến 15 tuổi. Mỗi lứa đẻ một con, 4-5 năm đẻ một lần. Voi con vừa sinh ra nặng tới 100 kg. Chúng bú sữa mẹ trong 2-3 năm. Phân bố ở Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam, Kon Tum, Đắk Lắk, Bình Thuận và Đồng Nai. Mối đe dọa nguy hiểm nhất đối với voi tại Việt Nam là mất nơi sinh sống do rừng bị tàn phá. Thiếu thức ăn khiến đàn voi phải vào khu dân cư, nương rẫy kiếm ăn. Voi cũng trở nên hung dữ hơn và dễ tấn công bất cứ người nào chúng gặp. Trước đây, voi còn bị săn bắt lấy ngà hoặc thuần dưỡng và sử dụng vào các mục đích khác nhau như du lịch, vận chuyển hàng hóa. Theo Cục Kiểm lâm Việt Nam, đến năm 2010, Việt Nam chỉ có khoảng 75 đến 130 cá thể voi châu Á hoang dã. Và trong 4 năm trở lại đây, theo thống kê của tổ chức WA, đã có hơn 28 con voi rừng và 10 con voi nhà chết, nghĩa là khoảng 10 voi chết mỗi năm. Nhiều chuyên gia nhận định nếu không có biện pháp bảo tồn nghiêm ngặt và kịp thời, loài voi ở Việt Nam có thể bị tuyệt chủng trong 10 năm tới. Voi châu Á đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái bằng cách phát tán hạt giống. Ngoài ra, bước chân voi khi đi cũng giúp tạo ra các khoảng đất trống và đường mòn, thúc đẩy sự phát triển của thảm thực vật. Hành vi gặm cỏ của chúng cũng giúp kiểm soát sự phát triển của một số loài thực vật và có thể giúp ngăn ngừa cháy rừng. Có thể thấy voi châu Á rất cần thiết để duy trì sự đa dạng sinh học và sức khỏe Mình sinh định thái mở của chụp các ảnh khu với vực con này. voi mà con voi nó Voi lại châu Á đi vào hiện bên trong được mất chia rồi. làm 4 nhóm loài, bao gồm voi Ấn Độ, voi Sri Lanka, voi Sumatra và voi Borneo. Các Con nhà voi khoa bên học kia cho nó bị rằng nhốt ở voi là mãi loài mãi động bên vật kia rất kìa. thông minh và Nó không chúng được có xa khả bên này. năng học hỏi tuyệt vời. Bởi trên thực tế, phần lớn hành vi của chúng Đấy. là hành vi học được, Voi chứ đang không lại phải gần là rồi. hành vi bản năng. Voi châu Á được coi là động vật rừng và sống trong nhiều môi trường sống, bao gồm rừng thường xanh, rừng rụng lá và rừng khô, cũng như đồng cỏ, rừng tre và đầm lầy. Chúng thường thích những vùng đất thấp với bãi cỏ thưa thớt xen kẽ, nơi chúng có thể di chuyển dễ dàng, tránh nắng và ăn nhiều loại thực vật.
Vào mùa khô, voi châu Á di cư đến những khu vực có nguồn nước thường Ui, xuyên, con voi nào chẳng hạn đang như tiến sông thẳng hoặc tới suối tự nơi. nhiên, để tìm đủ thảm thực Voi, vật voi, và voi, nước voi. đáp ứng nhu cầu hàng ngày khổng lồ của chúng. Chúng cũng thích những khu vực có vũng bùn và các mỏ khoáng chất, những thứ chúng cần cho sức khỏe thể chất của mình. Mặc dù Mình lại đi không có tiếp tính các chỗ lãnh khác thổ, nhé. voi châu Á vẫn có phạm vi lãnh thổ riêng. Kích thước phạm vi này thay đổi tùy thuộc vào lượng thức ăn có sẵn và sự hiện diện của những con voi khác trong khu vực. Vườn thú Hà Nội có hệ thống lối đi bộ được quy hoạch sạch sẽ, phần lớn đổ bê tông hoặc lát đá bằng phẳng, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách tham quan, di chuyển dễ dàng giữa các khu vực chuồng nuôi và không gian xanh. Hà mã là một loài động vật có vú Đây ăn là cỏ, hà mã lớn các bạn sống nhé. ở châu Phi hạ Sahara Biển để ở và đâu? là một trong 2 loài còn sinh tồn của họ Không Hà thấy biển mã. chỉ ở Loài còn lại là hà mã lùn. Đây là một trong những loài thú có vú trên cạn lớn nhất và là động vật móng guốc chẵn nặng nhất. Con hà mã nó đang đầm giống con trâu lắm các bạn ạ. Đây này, đầm ở dưới ao, nhìn giống con trâu chưa? Đấy, Cư trú ở các con sông, hồ và các đầm nước đục lầy, quá rồi. rừng ngập mặn Tây Phi. Vào ban ngày, chúng Đấy. duy trì sự mát mẻ bằng cách đầm mình trong nước hay bùn và sự sinh sản cũng diễn ra trong nước. Chúng lên bờ vào ban đêm để ăn cỏ. Vườn thú Hà Nội chăm sóc và cho động vật ăn theo chế độ riêng biệt dựa trên chủng loài và điều kiện thời tiết. Voi được cho ăn 3 bữa trên ngày với cỏ tươi, củ quả. Thú dữ được chăm sóc đặc biệt, sưởi ấm vào mùa đông, thức ăn được quản tượng, nhân viên chuẩn bị kỹ lưỡng. đây, con hổ kìa, nhưng mà nhìn nó khó lắm, nó đang ngủ, hổ nó đang ngủ rồi. Đang ngủ ở trong chuồng nên là không nhìn được thấy đâu các bạn ạ. Hổ Benga trắng không phải là hổ bạch tạng, mũi màu hồng, bộ lông có màu trắng đến kem, đường kẻ sọc có màu sáng hay sô-cô-la, mắt màu xanh nước biển. Hổ trắng được tìm thấy nhiều nhất ở Bangladesh, Ấn Độ cũng như Nepal, Bhutan, Myanmar và miền Nam Tây Tạng. Hổ beo trắng và hổ Đông Dương. Hổ thường sống đơn độc, chỉ ghép đôi trong thời kỳ sinh sản, săn mồi chủ yếu vào ban đêm với vùng hoạt động rộng. Hổ ăn bất cứ động vật nào mà chúng săn được như thịt gà, hươu, nai, bò, dê, cừu. Vườn thú Hà Nội có địa hình tự nhiên với hồ nước trung tâm và các gò đất cao, tạo nên hệ thống đường dạo bộ bao gồm nhiều bậc thang lên xuống, cầu đi bộ nhỏ và các con dốc thoải qua các khu vực tham quan. Các lối đi này chủ yếu bằng bê tông hoặc lát đá, kết nối các khu vực thú dữ, chim chóc và khu vui chơi. Vì nằm trên địa hình bán sơn địa, có hồ nước và gò cao, các bậc thang được bố trí xen kẽ giữa các con đường dốc để tạo lối đi lên các khu vực cao nơi nuôi thú và xuống phía bờ hồ. Phần lớn các lối lên xuống là bê tông chắc chắn, một số đoạn có lát đá hoặc xây gạch, phù hợp với cảnh quan cây xanh bóng mát. Các bậc thang xuất hiện nhiều xung quanh khu vực hồ Thủ Lệ. Các lối dẫn vào khu chuồng thú nằm trên các gò đất cao. Từ chỗ ban đầu chỉ có 3 khu vực, 5 điểm trưng bày với diện tích khiêm tốn là 1.350 m². Đến nay vườn thú đã có 6 khu vực bảo tồn, 47 điểm trưng bày và tổng diện tích chuồng nuôi động vật là 12.800 m². So với thời kỳ đầu thành lập vườn thú thì số lượng loài động vật đã tăng lên gấp 3 lần, số lượng cá thể đã tăng lên gấp 2 lần. Hiện nay thì ở vườn thú đã có gần 600 cá thể thuộc hơn 100 loài, bao gồm 35 loài thú, 50 loài chim, 5 loài bò sát lưỡng cư và 40 loài cá nước mặn. Số lượng loài và cá thể có sự thay đổi theo hướng bảo tồn và phát triển, tập trung vào các loài quý hiếm trong sách đỏ Việt Nam như hổ Đông Dương, báo gấm và cá cóc Tam Đảo. Số lượng và loài động vật thay đổi chủ yếu thông qua các chương trình trao đổi, nhân giống và tiếp nhận cứu hộ động vật hoang dã. Con đường đi bộ dọc vườn thú Hà Nội, đặc biệt với không gian xanh mát, trải phẳng, bao quanh hồ nước hình giọt nước thơ mộng. Tuyến đường này dẫn lối qua các khu vực bảo tồn động vật quý hiếm. Hai bên là hoa rực rỡ, mang lại trải nghiệm đi dạo gần gũi thiên nhiên giữa lòng Hà Nội. Con đường này là điểm đến lý tưởng để đi dạo, tập thể dục và tận hưởng không khí trong lành, xanh mát. Đây là các trò chơi dưới nước, khu trò chơi dưới nước các bạn nhé. Ô, con gấu ngựa giờ di chuyển sang đây rồi à? Cái gấu ngựa mọi khi là nó nằm võng ấy, chính là con gấu ngựa đấy. Đây này, nó đang cọ người, nó ngứa, nó cọ đây này. Đây chính là cái con ngày xưa nó nằm võng.
có mắc võng cho nó nằm ấy. Đây là con gấu ngựa các bạn nhé. Đấy, hai con gấu ngựa màu đen đấy. Các bạn có nhìn thấy không? Một con đang nằm ngửa bụng lên, còn một con đang ngồi đây. Gấu ngựa phân bố ở Đông Dương, Nga, Trung Quốc, Myanmar, Ấn Độ, Hơi khó Thái Lan nhìn một và tí. Nhật Bản. Nhìn ở bên ngoài thì mới thấy đâu. Ngày xưa là nhốt ở chuồng ở bên dưới kia rồi có mắc võng cho nó nằm cơ. Giờ người ta chuyển nó lên trên này rồi các bạn ạ. Ở Việt Nam, chúng sống ở các vùng rừng từ Lai Châu, Sơn La đến Tây Nguyên. Tập tính sống ở các rừng đầu nguồn. Gấu ngựa sống và kiếm ăn đơn lẻ, chỉ ghép đôi vào mùa sinh sản. Tuy sống chủ yếu trên mặt đất, nhưng chúng có thể leo trèo giỏi. Ở đây, ui, hổ đây này các bạn này. Lúc nãy mình bảo là không thấy hổ đâu, giờ thấy nó một con to đùng ở đây này. Thôi nó lại đi vào chuồng mất rồi. Đi ra đây hổ ơi. Hổ đi vào chuồng mất rồi. Nó thấy mình đến nó đi vào chuồng rồi các bạn ạ. Nó kiểu nó rất sợ người hay sao ấy. Hổ Bengal phân bố ở Ấn Độ, Thấy có Nepal, người đến nó đi Bhutan, vào chuồng nó náu hết Bangladesh, rồi. Nam Tây Tạng. Tập tính sống trong nhiều kiểu rừng và đồng cỏ. Mỗi cá thể giữ lãnh thổ riêng, đánh dấu bằng vết cào và mùi. Thức ăn là nai, lợn rừng, hươu, bò tót, trâu, lợn và lợn rừng thả. Trưởng thành sinh dục lúc 3 đến 5 tuổi, thời gian mang thai 3 đến 3,5 tháng. Mỗi lứa đẻ 2 đến 4 con. Con non sinh ra yếu ớt ở với mẹ trong 2 năm đầu đời để học hỏi kỹ năng sống. Ủa đây là con sư tử. Giờ hổ với sư tử chuyển hết sang cái đầu đằng này rồi. Đây con sư tử đây này các bạn này, cũng mọi người cũng mới chuyển sang cái chuồng bên này ấy. Ngày trước nó ở phía đằng kia. Ngày trước vườn bách thú chưa cải tạo là nó ở phía đằng kia nhá. Giờ nó chuyển sang bên này. Đấy con sư tử này các bạn thấy chưa? Đấy sư tử đây. Mọi người vẫn hay gọi là sư tử Hà Đông ấy. Này là này, nó ngáp mồm, nó ngáp cái mồm kìa. Con sư tử này xinh ghê. Sư tử tại vườn thú Hà Nội chủ yếu là sư tử châu Phi. Đây là loài thú lớn, lông màu nâu vàng, con đực có bờm dày, thuộc nhóm sư tử cận Sahara. Ở bên ngoài thì nhìn rõ hơn. Các bạn nhìn ở trong ảnh trong các vườn thú lớn nhờ khả năng thích nghi. Đấy nó ngáp mồm ấy đấy các bạn thấy chưa? Chắc cho cả một con gà nó cũng nuốt chửng luôn. Các cá thể này được chăm sóc theo chế độ đặc biệt, thường ăn thịt sống và sống trong các chuồng nuôi kiên cố. Cười lên đi. Sư tử cười lên nào. Nguồn gốc nhập từ Nam Phi. Đặc điểm sư tử bờm dày, sư tử đực nặng gần 2 tạ. Con sư tử nó ở phía trong này nhá. Nếu mà các bạn lên trên này các bạn nhớ phải đi vào trong này mới thấy nó đấy nhá. Nếu không thì các bạn sẽ bỏ qua một con sư tử rất là đẹp nhá. Đây lại có con hổ nữa này các bạn này. Nó lại đi vào chuồng, nó thấy người là nó hay đi vào chuồng. Tại vườn thú Hà Nội chủ yếu là hổ Đông Dương và một số cá thể hổ Bengal trắng. Đây là những loài thú dữ quý hiếm được nuôi dưỡng, bảo tồn và trưng bày. Trong đó hổ Đông Dương là loại phổ biến nhất tại đây. Hổ Đông Dương là loài thú ăn thịt đỉnh cao, có kích thước trung bình so với các phân loài hổ. Với bộ lông vằn màu vàng sẫm đặc trưng, chúng sống đơn độc, săn mồi ban đêm tại rừng nhiệt đới. Thức ăn chủ yếu là thú móng guốc cỡ lớn như nai, lợn, rừng và đang ở mức cực kỳ nguy cấp. Xem còn con gì ở phía đằng này. Hiện nay số lượng hổ Đông Dương suy giảm nghiêm trọng, cực kỳ nguy cấp do nạn săn bắt bất hợp pháp và mất môi trường sống. Ô, đây có một con sư tử to chưa? Chào sư tử nhá. Con sư tử này to chưa? Các bạn nhìn này. Rất là to luôn. Ôi, nó to cảm giác tưởng tượng nó giống như một con ngựa luôn ý. Con này to luôn, ngựa giống như một con ngựa nó nằm ở đây luôn các bạn này. Các bạn thấy chưa? Đấy, con này chắc là các bạn nhìn rõ hơn rồi đúng không? Đấy, nó chào các bạn đấy, nó vừa gật đầu xong này. Đấy nha, các bạn hôm nay mình cho các bạn xem tận nơi nha. Các bạn nhớ like, share, chia sẻ video cho mình nha. Sư tử được nuôi trong chuồng kiên cố, có mái che và sử dụng máy sưởi vào mùa đông lạnh giá tại Hà Nội. Đấy. Ở trên đầu của nó thì rất là nhiều lông, nhưng mà ở bên dưới thì lại lông
lông rất ngắn nha. Trong văn hóa phương Tây, sư tử được mệnh danh là chúa tể rừng xanh. Chắc hay là do vua người ta của cũng muôn có cắt thú. tỉa ấy chứ nhỉ. Đẹp thế, ồ con này to thế. Mà nó lại rất là mạnh dạn người nha, nó không như những con trước là nó đi nấu đâu. Ôi, con này rất là to. Mình đi tiếp nhá, đi tiếp thôi các bạn. Sư tử đã được nuôi nhốt từ thời đế quốc La Mã và là một loài chủ chốt được tìm kiếm để triển lãm trong các vườn bách thú trên khắp thế giới kể từ cuối thế kỷ 18. Miêu tả văn hóa của sư tử là nổi bật trong thời kỳ đồ đá cũ. Ở đằng này là hết đường à? Đây là nhà thuyền thủ lệ các bạn nhá. Nếu mà muốn chơi đạp vịt là mình sẽ chơi ở đây nha. Khu vui chơi. Dịch vụ Xe đạp đạp vịt tại công viên nữa. Thủ Lệ là trải nghiệm giải trí nổi bật, cho phép thuê thuyền vịt tự chèo trên hồ Thủ Lệ với giá khoảng 30.000 đồng trên 30 phút. Đây, Hoạt hẳn động chỗ này diễn ra từ 8 giờ đến 18 giờ hàng ngày, mang lại không gian thư giãn, ngắm cảnh thiên nhiên xanh mát giữa trung tâm quận Ba Đình. Giờ mình đi lên cầu sang bên kia nhá các bạn nhá. Sang bên kia xem cá sấu ở bên này. Đây là lựa chọn giải trí nhẹ nhàng, lành mạnh, rất phù hợp cho các gia đình có trẻ nhỏ hoặc các cặp đôi muốn ngắm hoàng hôn trên hồ. Cây cầu nổi bật bắc qua hồ Thủ Lệ trong vườn thú Hà Nội thường được gọi là cầu vượt hồ, nối liền các khu vực tham quan. Cầu có thiết kế đơn giản, sơn màu trắng, là nơi du khách dừng chân ngắm cảnh, chụp ảnh và cảm nhận không gian trong lành, thơ mộng giữa lòng vườn Cầu thú. trái tim. Mấy kiểu? Con định có ý định là lấy mấy kiểu ảnh ấy. Đứng ở đây gió rất là mát. Đạp vịt thì sẽ đạp ở bên này nha. Phía bên này là chơi bóng nước nha. Tòa nhà kính kia là Lotte các bạn nha. Tòa nhà Lotte Đây nha. Center Hà Đây, Nội nhìn sang có bên kiến này. trúc hiện đại, đặc trưng, nổi bật giữa cảnh quan thành phố. Đây là một góc nhìn đẹp, kết hợp giữa không gian xanh của vườn thú Đi thôi. và sự hiện đại của đô thị. Tòa nhà này nằm rất gần, chỉ cách khu vực vườn thú một quãng ngắn về phía đường Liễu Giai. Các bác đang tưới nước cho hoa. Nổi bật với chiều cao 65 tầng và là một trong những biểu tượng cao tầng của khu vực này. Wow, khung cảnh thật là trong lành, mát mẻ, dễ chịu. Cái cây này các bạn này. Cái cây này cảm giác như là trưa hè mình có thể nằm lên đây ngủ được một giấc nhé. Cây rất là to và nó ngả ra nên là không lo bị ngã. Ôi, gió rất là mát, đứng ở đây gió mát lắm các bạn ạ. Mình đi ra đây xem cá sấu đi. Rồi, có cá sấu này. Ở đây có 2 con cá sấu này. Cá sấu được nuôi phổ biến tại vườn thú Hà Nội, chủ yếu là cá sấu xiêm. Đây là loài bản địa phổ biến, thường được nuôi trong môi trường nước ngọt tại các đầm, sông, hồ, phù hợp với khí hậu nhiệt đới Việt Nam. Cá sấu xiêm có kích thước trung bình, thường không dài quá 3 mét trong tự nhiên, nhưng khi nuôi nhốt có thể lớn hơn. Tại vườn thú Hà Nội, chúng được chăm sóc trong khu vực đầm nước, thường nằm phơi mình dưới ánh nắng. Ngoài ra, ở Việt Nam, cá sấu nước mặn cũng được nuôi nhiều, nhưng cá sấu xiêm là loại phổ biến hơn trong các công viên và trang trại. Cá sấu này, cá sấu lên phơi nắng. Khu vực nuôi nhốt cá sấu tại vườn thú Hà Nội nằm trong khu bò sát, được thiết kế trên một gò đất cao, có hồ nước tự nhiên. Đây là nơi sinh sống của cá sấu cùng các loài bò sát khác như kỳ đà, rắn, chăn, tạo môi trường mô phỏng gần giống với tự nhiên để du khách tham quan. Khu vực đảo trong vườn thú Hà Nội thường là nơi sinh sống của các loài linh trưởng, vượn, khỉ hoặc các loài chim nước, được bao quanh bởi hồ nước tự nhiên. Đây là không gian mở, tạo môi trường sống bán hoang dã, giúp du khách dễ dàng quan sát các loài vật leo trèo, di chuyển trong môi trường tự nhiên gần gũi. Loài vật chủ yếu: vượn, các loại khỉ, khỉ đuôi dài, khỉ mặt đỏ, vọc và một số loài chim. Đặc điểm là khu vực thường có cây cối rậm rạp, cầu khỉ, dây leo để các loài linh trưởng vận động. Môi trường được bao quanh bởi hồ nước, tạo thành ốc đảo nhỏ, giúp cách ly an toàn và giữ các loài vật ở lại trên đảo. Trải nghiệm: du khách thường đứng từ bờ hồ để quan sát, chụp ảnh các loài thú hoạt động tự nhiên, không bị nhốt trong lồng sắt. Khu vực này giúp tái tạo môi trường sống tự nhiên, tăng phúc lợi cho động vật và mang lại trải nghiệm tham quan thú vị, chân thực hơn cho du khách.
Vườn thú Hà Nội không chỉ có chức năng vui chơi, giải trí mà còn có khu cây xanh, góp phần cải thiện môi trường, khí hậu cho khu vực và thành phố. Ngoài 20,4 ha trong khuôn viên, vườn thú được nâng cấp về cây xanh, vườn hoa, bãi cỏ. Từ năm 1993 đến nay, vườn thú còn duy trì và quản lý khoảng hơn 100.000 m² thảm cỏ, hơn 3.000 m² bồn hoa, gần 4.000 cây bóng mát và hàng nghìn m² hàng rào, cây cảnh, mảng cây cảnh, trở thành lá phổi xanh của thành phố. Công viên Thủ Lệ là một điểm đến lý tưởng để thư giãn, học hỏi và vui chơi cùng gia đình và bạn bè. Với các hoạt động đa dạng và không gian xanh mát, công viên này luôn là sự lựa chọn hàng đầu cho những ai muốn tìm một nơi vui chơi gần gũi với thiên nhiên. Phía bên này hồ là cũng có một vài chuồng động Trẻ vật. em đặc biệt thích thú khi được bố mẹ dẫn đi xem những loài thú như trong truyện cổ tích và chơi các trò chơi lôi cuốn hấp dẫn trong vườn thú. Vườn thú Thủ Lệ đã trở thành một địa chỉ quen thuộc của người dân Hà Nội mỗi dịp cuối tuần và là một trong những điểm đến khó có thể bỏ qua của du khách khi về với thủ đô. Nằm trên vùng đất cổ làng Thủ Lệ, vườn thú không chỉ mang đến trải nghiệm gần gũi với thiên nhiên mà còn lưu giữ những câu chuyện lịch sử đầy thú vị. Bước chân vào vườn thú Hà Nội buổi sáng sớm, bạn sẽ nghe tiếng chim hót líu lo hòa cùng tiếng cười trẻ thơ giữa không gian xanh mướt. Đây chính là điểm đến 2 trong 1, độc đáo nhất thủ đô, vừa là công viên thiên nhiên, vừa là ngôi nhà của hơn 600 cá thể động vật thuộc hơn 100 loài khác nhau. Điều khiến vườn bách thú Hà Nội trở nên đặc biệt chính là sự hài hòa giữa kiến trúc cảnh quan và môi trường tự nhiên. Núi bò nhỏ xinh, đền voi phục cổ kính và những gò đất uốn lượn tạo nên khung cảnh như một bức tranh sơn thủy thu nhỏ giữa lòng thành phố. Khi nhắc đến các điểm đến thiên nhiên nổi bật nhất Hà Nội, vườn bách thú Thủ Lệ chắc chắn xứng đáng có tên trong danh sách hàng đầu. Nằm ngay trung tâm quận Ba Đình, chỉ cách Hồ Hoàn Kiếm 5 km, đây là nơi hội tụ đầy đủ các yếu tố thiên nhiên xanh mát, động vật đa dạng và không gian vui chơi giải trí phong phú. Hồ Thủ Lệ như một tấm gương khổng lồ phản chiếu bầu trời xanh và những tán cây tùm. Đường dạo bộ quanh hồ dài gần 2 km tạo nên cung đường tuyệt vời cho những ai yêu thích chạy bộ buổi sáng sớm. Giữa nhịp sống huyên náo của thủ đô Hà Nội, vườn thú Hà Nội nổi lên như một ốc đảo xanh mát đầy sức sống. Nơi đây hòa quyện giữa tiếng chim hót líu lo, tiếng lá xào xạc và những cuộc gặp gỡ thú vị với thế giới động vật hoang dã. Với vai trò là lá phổi xanh quan trọng, vườn thú Hà Nội không chỉ phục vụ nhu cầu giải trí mà còn đóng góp tích cực trong việc điều hòa khí hậu đô thị. Đây còn là địa điểm giáo dục môi trường lý tưởng cho trẻ em và học sinh với các chương trình ngoại khóa về đa dạng sinh học và bảo tồn thiên nhiên. Vườn thú Hà Nội thực sự là điểm đến không thể bỏ lỡ nếu bạn muốn tìm kiếm một không gian xanh mát, giáo dục và giải trí ngay giữa lòng thủ đô. Hãy đến với vườn thú Hà Nội ngay hôm nay để cùng con em mình khám phá thế giới động vật đầy thú vị, hay đơn giản chỉ là để tận hưởng những giây phút thảnh thơi bên hồ nước trong xanh sau những ngày làm việc căng thẳng. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.